Dr. Cute biệt đẹp để yêu. Dr. Cute biệt yêu để đẹp. Mấy cái dự đoán của Cường là coi như chặn hết luôn. Mấy cái dự đoán của cánh con trai là thua cánh con gái rồi đó. Con gái bao giờ cũng có kiểu nhạy cảm hơn con trai mà. Thứ 6 Ngọc Anh với cả Mizu là gần như là hai người là cùng quan điểm luôn. Mấy cái tiểu tiết ấy mình không nghĩ là nó sẽ theo hướng như thế, mà thật ra là đúng là phụ nữ ở nhau sẽ nhìn mấy cái tiểu tiết, mấy cái tinh tế hơn rất là nhiều. Nhưng bất ngờ nhất là đôi của Công và Thi. Không ai nghĩ là Thi sẽ chọn Công luôn. Mà còn rất thích Công nữa. Đúng rồi, Đúng. ánh mắt của Thi là rất thích Công, trong khi từ đầu đến cuối là mình không phát hiện ra cái ánh mắt đó luôn ha. Rất là tò mò hôm nay không biết là cái vòng mà buổi sáng khi mọi người dậy mọi người quyết định là mọi người có ở lại cùng nhau mà hay là mọi người nắm tay đi về ấy, thì mình đang nghĩ là Nhân và Vi là sẽ nắm tay đi về nha. Không. Rồi, Không á? tất cả suy nghĩ đợi xem tập kế tiếp này. Ngủ ngon không em? Không có ngon chị ơi. Sao vẫn còn Không buồn có hả? ngon, rất buồn. Anh đã định lấy cho em, em lại lấy phần của anh. Thì đây, Đó, để từ từ để anh lấy cho. đây trả anh này. Anh nha. Ê, ăn phần này cho nóng. Em xin. Việt ngủ ngon không? Tôi á, Chị nghĩ xem là so với tình hình hôm qua thì có ngon được không? ngủ cảm giác cứ bị cô đơn đấy. Đúng rồi, Việt là còn một mình ở trong lều không? Em không gọi tớ ta ngủ cùng. Hôm qua không biết mọi người như nào ta. Không biết hai đôi kia như nào nhở? Ở dưới đảo cũng rất là tò mò trên kia. Chính ra Linh lại là người vui nhất trong ba người này đó. Ăn sáng hả? Anh thấy như có một bàn đồ ăn thì phải. Wow, bánh mì. Em thích uống đi không? Em ngồi đây nhé. Thì đói nha. Tối qua anh ngủ ngon không? Nằm sofa đau lưng đúng không? Anh thấy nằm trong nhà đấy thì chỗ nào cũng thoải mái. Yeah, sao ngại đó. Ăn gì đây, ăn gì đây? Bánh mì em nhé. Vâng ạ. Em sao? Đuối luôn anh. Em đặt lưng xuống được cái giường là thăng thiên luôn. Công mặc kiểu đơn giản kiểu này trông kiểu phóng khoáng hơn rất nhiều ấy, đúng không? Đúng rồi. Quả trứng này nó đang hơi lòng đào. Lòng đào. Ở chỗ anh người ta gọi là lòng đào. Chỗ em cũng vậy anh. Chỗ nào cũng vậy hết trơn nha. Không phải chỗ này chỗ kia đâu nhá. Đấy, góc nghiêng rất có tố chất nam thần. Giống mấy Upa trong phim Hàn Quốc. Giống mấy anh Upa. Ăn bánh mì đây nó thấy Thấy lạ, vị lạ. đúng không? Thấy vui. Một miếng bánh mì thôi mà. Thấy nhiều đấy. Thấy nhiều mà. Em thấy còn đẹp nữa. Wow. Sao? Nên vui ha. Anh có thích nấu ăn không? Anh thích. Anh cười. Vui thôi. Thi cười không thể ngưng cười được luôn á. Thường thích ai mà kiểu mình ngại là mình ấy. Chứ còn lúc Thi nói chuyện với Việt là như kiểu bây giờ mình nghĩ lại là giống như kiểu bạn bè hơn à. Đây với kiểu hay nói chuyện với người con trai mình thích này. Đó, trên miệng. Kiểu thái độ của Thi thay đổi hoàn toàn khi biết về Công là một doanh nhân ấy. Bình thường thì anh ít khi ngủ sofa. Cái gì nó cũng phải có cái giá của nó thôi nha.
Hôm qua cái khoảnh khắc mà em thấy đặc biệt nhất là cái khoảnh khắc em quyết định viết thư cho anh. Má con gái nhà người ta lần đầu viết thư á, ngại lắm. Anh thì hiện tại thì anh vẫn rất là vui và hài lòng về Em cái cũng quyết thế. định này. Nhưng mà tương lai mình đâu biết được đúng không? Tương lai thì cũng rất là cần những cái yếu tố từ hiện tại để xây dựng lên. Ý anh là mình nên enjoy và đừng nhắc tới gì cả. Đừng nhắc tới chuyện gì trong tương lai hết. Em thì sao? Em tới hiện tại em cũng rất là vui với cái quyết định của mình. Nhưng mà em là một người hiểu bản thân mình như thế nào, nên là ngồi đây và em sẽ nói rằng là chúng ta sẽ làm một điều gì đó, chúng ta sẽ có một cái gì đó Đặc biệt hơn đúng ngày rồi, hôm qua. đặc biệt ngày hôm qua rất là vui, thật sự rất là vui luôn ấy. Vì cái cảm xúc của em nó up down ngày hôm qua tới giờ em. Tức là theo anh thì nó có nhiều mặt cảm xúc, có thể là cảm xúc hiện tại nó có duy trì được hay không, đúng không? Ý em là như vậy. Có thể ý em là hôm nay mình rất là vui, nhưng ngày mai mình có thể là vì thời gian mình quen nhau chưa được lâu, đúng không? Nên là mình cần thời gian để mình biết nhau nhiều hơn, tham gia nhiều cái challenge hơn để thấy rằng là người kia như thế nào. Và không chỉ là thấy người kia như thế nào mà còn thấy những người còn lại như thế nào nữa. Cặp đôi này là body xuất chúng rồi. Kiểu playboy playgirl ấy. Đúng. Nên là mới vào chương trình này để kiếm tình yêu đó. Đôi này trông rất giống anh Cường Seven với cả Vũ Hậu Anh nhá. Ồ, Thế á? nhìn rất là chất chơi. Rất dân chơi, Chất chơi. vui. Sao em nằm một mình trên một chiếc giường bự như thế thì em cảm thấy thế nào? Ngủ được không? Vẫn là bị bệnh mất ngủ của em thôi. Nằm một mình vẫn không ngủ được. Nằm chăn chọc mãi, anh không thấy em cũng xoay đi xoay lại mãi à? Anh cứ nghe ồn nhưng mà anh vẫn ngủ ngon. Chắc do mệt quá. Em không quan tâm gì người ta hết á. Em bị 4 năm nay rồi, nhưng mà đi khám bác sĩ nhá. Bác sĩ cho thuốc không ăn thua, vẫn không ngủ được. Xong rồi về sau bác sĩ mới kết luận là bởi vì cứ mỗi lần em có người yêu thì em lại ngủ ngon, nhưng chưa đây người yêu thì em lại không ngủ được nữa. Thì bác sĩ kết luận là bệnh là bệnh thiếu người yêu, thế thôi, đơn giản, khỏi phải thuốc chữa gì cả. Đêm qua thì chắc là cũng có rồi, chỉ có là chưa ngủ chung thôi đúng không? Thì chắc là phải để một thời gian nữa mình mới hết mất ngủ được rồi. Lâu lắm rồi mới được tận hưởng một cái bữa sáng mà nó đẹp từ view trước mặt cho tới view bên cạnh. View bên cạnh. Chắc là bao nhiêu lâu ta? Mấy năm rồi hay là chỉ mới vài tháng? Ôi, lâu lắm rồi, mới có một chuyến đi du lịch với cả người yêu ấy. Quá lâu để nhớ, chắc phải mấy năm rồi đấy. Mấy năm rồi. Mới kiểu chuyến đi du lịch xong rồi relax với cả bạn trai. Biết làm gì không ta? Ý. Làm gì hay không thì chỉ có họ biết chứ. Nhưng mà mình cũng tò mò ấy. Chả hiểu là Chẳng mọi vậy người sẽ thì ngủ sao? như thế nào. Bọn mình thì ngủ ở lều. Hôm qua muỗi đốt có trời luôn. Nhưng mà thật ra là chị cũng không thể nào mà ngờ được về đôi Công với cả Thi đâu nhá. Em cũng không ngờ được luôn á. Không ngờ luôn ấy. Hai người đó chắc là tầm ngầm đưa hình đá mắt nhau từ khi nào vậy? Không biết nói năng gì luôn nhở. Tình yêu mà. Ê, nhưng mà cái cảm giác cái người mình thích nhưng mà lại đi đến một cái nơi rất là riêng tư với một người khác là mình khó chịu lắm ấy nhở. Khó chịu không ta? Nếu mà có tình cảm thì kiểu là rất là ghen đấy. Đúng rồi, rất là kiểu. Nhưng mà thấy Việt đang phởn quá, không thấy có dấu hiệu gì buồn khi mà Thi đi với lại Công hết à. Vậy là Việt không thích Thi đâu. Ít nhất vẫn còn có Linh. Em cũng muốn được lên phòng VIP. Đẹp không ta? Vẫn ôm mộng với anh Công hả? Ôm chứ. Hay lỡ may mà hôm qua anh Công làm gì đó với ai đó rồi thì sao? Không, Bé còn tơ tưởng nữa không? chưa lấy, chưa phải sợ. À, Đập chậu cướp hoa là chuyện bình thường. Đập chậu cướp hoa, rồi đập chậu cướp hoa nữa.
Linh rất cố gắng an ủi. Trang kiểu suy nghĩ rất là tích cực nhá. Ok đó. Được á. Các gì người ta đã tiến đến với nhau, nhỡ đâu là tìm hiểu sâu quá xong rồi lại không thích nhau thì sao, đúng không? Có khi hôm qua lại một người ngủ bể bơi, một người ngủ ở trong phòng cũng nên nhở. Một người ngủ phòng khách, một người ngủ giường. Tại vì bà Thi bà bảo là không muốn cái gì nhanh quá mà, muốn là cái gì cũng phải là có thời gian. Nói thế mà cũng tin à? Những người hay bảo nhanh quá là những người rất nhanh. Thế à? Thế những người hay bảo nhanh như tớ thì hóa ra lại chậm à? Chậm nên mới ngồi đây này chị. Những người hay nói nhiều thì thường không làm ấy. Thế tối nay bọn mình có lên phòng VIP không? Nhờ. Rồi mình lên phòng VIP đi. Thế nhưng mà em với ai? Chỉ có anh với bạn này thôi. Chứ em lên làm gì? Phú quá. Việt phú quá. Nhưng mình vẫn nghi ngờ bạn Việt này lắm. Hiện tại bây giờ là có vẻ thiên về Linh nhưng mà không biết được đâu. Thế em vẫn là ở đảo của hay là mình em à? muốn lên chứng kiến hả? Thôi chị nghĩ là hôm nay em hãy dùng mỹ nhân kế để cướp lại anh Công đi. Em hãy thổ lộ với anh ý, bộc bạch trái tim của em ra, biết đâu anh ấy lại rung động. Cố lên em. Mà chị cũng thấy là nhìn em với anh Công phù hợp hơn đó. Nhờ, phù hợp hơn nhờ. Chính ra hôm qua tớ cũng nghĩ là Thi viết thư cho cậu đấy. Em cũng nghĩ Thi viết thư cho anh. Thế á? Tại sao thế? Cả ngày hôm qua chứ. Thế anh với Thi nói chuyện nhiều với nhau mà. Cậu có ăn cái này không? Trái tim của tớ dành cho cậu đấy. Sao trái tim của cậu nhạt nhẽo đấy? Cậu đã ăn chưa biết nhạt nhẽo? Quả dưa leo thì quá nhạt luôn thì. Thế cậu có biết là những cái gì nó không phải là cay đắng ngọt ngào, nó không có những cái gia vị thế thì nó mới bình yên và an toàn không? Tớ thích ngọt ngào. Thích ngọt ngào à? Cậu không sợ bị tiểu đường à? Good morning. Ôi hello anh. Dạ morning anh. Sao rồi? Tìm hiểu đối phương ra rồi. Dạ đang trên con đường. Thấy Thi rạng rỡ như vậy là anh đoán đêm qua có vấn đề nha. Vấn đề sớm thì anh chưa có anh. Có Thì chưa? em vẫn chưa có vấn đề gì Thì em vẫn đang rất là smooth ạ. Công cảm nhận nào về Đan Thi? Tối qua thì Đan Thi đã chia sẻ tất cả về công việc tuổi rồi, thì em cảm nhận như nào về cô gái xinh đẹp này? Rất tuyệt vời. Rất tuyệt vời à? Em không biết là tả thế nào hơn. Không biết tả nào luôn. Còn Đan Thi cảm nhận như nào về Công? Em thấy là vẫn giống như những cái gì mà em ấn tượng sau những cái thách thức của chương trình. Em thấy anh Công là một người khá là hiền. Một người con trai mà nói chuyện nhỏ như này thì làm sao em tin tưởng được? Phải nói mạnh mẽ lên chứ Công. Vậy thì đêm qua hội em đã trải qua những cung bậc cảm xúc trong phòng tình yêu này, thì hôm nay anh có một câu hỏi. Vậy thì bây giờ hội em có muốn nắm tay nhau về nhà để finish lại là chúng tôi đã có tình yêu, hay hội em muốn ở lại với chương trình để tìm thêm những cảm xúc để khám phá thêm bản thân nữa? Sao bất ngờ vậy anh? Cho anh không nói trước ạ. Cái gì khó em đá qua anh trước ạ. Rồi, Công. Em có một cuộc trò chuyện với cả Thi. Thì Thi muốn bọn em có nhiều thời gian để hiểu nhau, tìm hiểu nhau hơn. Em vẫn sẽ tôn trọng quyết định của bạn thôi. Em đưa ra một quyết định nào. Nhưng mà quyết định của anh sao? Không có dựa vào quyết định của em. Đối với em thì em có thể tìm hiểu bạn ở trên đảo này và có thể là tìm hiểu bạn ở nhà cũng được. Mà em vẫn muốn lắng nghe ý kiến của bạn và em tôn trọng. Thi, bạn Nam nhường quyết định cho em đấy. Nó quá sớm để mình khẳng định một điều gì đó. Là mình nên dành thời gian có thể tìm hiểu nhau. Và biết đâu được dành cho nhau nhưng mà lại dành cho người khác nữa. Ý là em ở đây không phải nói về việc là mình muốn như thế nào hết. Nhưng mà em nghĩ là mình nên open trong cái chương trình này. Mình nên kiểu relax nó, enjoy nó. Ok, anh cũng nghĩ vậy. Giờ thì hai em đã quyết định ở lại với chương trình. Vậy thì hai em hãy quay về khu sinh hoạt chung. Và cơ hội cho hai bạn trở lại căn phòng tình yêu này sẽ nhường cho các bạn khác, và các bạn sẽ không có cơ hội này. Các bạn có thể chọn một nơi nào khác là phòng tình yêu của thì có mình. tình yêu thì nơi nào cũng là tình yêu cả. Ok, công này hay quá. Đúng là chàng trai của tôi. Ok. Yeah, bye bye. Xem đến đây thì em nghĩ em cảm nhận nhá là bạn Công là một bad boy chính hiệu. 33 tuổi rồi mà chưa vợ, chưa người yêu,
khó đoán đấy. À, ý là cứ ai mà 91 ngon mà quá ngon mà- quá Mà thanh lịch quá thì là bad boy. là bad boy. Kỳ vậy trời. Tính cách thật sự của Công là hơi khó đoán. Rồi bao giờ mọi người cũng sẽ có một cái hình mẫu bên ngoài, hình tượng bên ngoài để cho mình kiểu giao lưu, giao tiếp và tiếp xúc mọi người. Nhưng mà cái tính cách thật sự ấy thì thường ít khi mà người ta bộc lộ hẳn ra bên ngoài lắm. Tôi ở ngoài tôi rất nghiêm túc, nhưng về nhà tôi như một đứa trẻ con chẳng hạn. Bad boy là khác nha, bad boy Bad vì boy thì Công phải hư, phải láo. không cũng hẳn đâu, có lắm người bad boy là người ta bad boy ngầm á, như đánh giá của Thần Tình Yêu cũng là một Thần cái tình ý yêu, kiến. thần tình yêu mới nhìn người ta 33 tuổi có con việc làm đấy, lịch sự thần tình yêu nó bad boy. Chưa đủ hấp dẫn. Hay là Thần Tình Yêu cũng bad boy có vẻ giống. Nhưng mà nhiều người ấy bình thường ở ngoài trông rất bad boy nhưng thực ra không phải bad boy nha. Em hiểu ý của Steve, tức là Steve nghĩ là đây là nhân tố ghê gớm, Ghê như vậy gớm. thôi chứ không có đơn giản đâu, kỹ năng là thượng thừa đó, chẳng qua là cứ cười như vậy thôi, không ai đoán được bên trong đang nghĩ gì. Đúng Thường mấy cái người im đồng ỉm, đồng ít tình nói. đồng tình. Đấy. Không nghĩ là bạn Đan Thi sẽ đi về sớm. Bạn ấy dành khá là nhiều thời gian lúc đầu ấy để tìm hiểu bạn Nhân. Sau đấy thì bạn lại tiếp tục tìm hiểu bạn Việt. Và sau khi có cơ hội ấy, thì bạn đấy sẽ lên phòng tình yêu cùng bạn Công. Chắc chắn là với một người xinh đẹp và thông minh như này thì bạn đấy sẽ dành thời gian còn lại để lên phòng tình yêu với những bạn còn lại. Thế à? Thi Có thông chiến minh thuật đấy. mà. Ngay cả lúc hỏi Thi cũng không có vội nói mà Thi lại đá qua cho Công để thử xem nếu như mà Công quyết định đi về thì em nghĩ có khi Thi cũng cân nhắc là có nên về hay không. Nhưng mà khi người đàn ông đã không có chủ động, người ta không muốn đi về thì dĩ nhiên câu trả lời của Thi phải là phải trôn tiếp rồi. Đúng. Đang không hiểu tại sao là hai người lại quyết định là quay về đảo ha. Mình vẫn đang thắc mắc mà mặc dù là vẫn thấy những hành động ân cần chăm sóc lắm. Thấy chăm sóc rất là nhiều luôn ấy. Mình nhìn mình còn ghen cơ. Ghen tị thực sự. Cặp đôi này hạnh phúc quá. Hello anh. Sao tối Good qua thế morning nào? anh. Đối phương của mình đã tâm sự những gì trong đêm qua? Bọn em ăn tối xong là lên giường đi ngủ luôn. Gáy to lắm, biết gì đâu. Còn đâu em thì trằn trọc mãi em có ngủ được đâu. Không tìm hiểu nhau. Về là đặt lưng cái là ngủ Căn luôn, phòng anh tình không phải yêu, lo. một căn phòng đáng mơ ước như thế này, một không gian như thế này mà lại không tìm hiểu nhau. Thực ra là bọn em là kiểu người của buổi sáng. Đêm bọn em trải qua một ngày mệt mỏi rồi thì bọn em ngủ nghỉ. Nhưng mà bọn em sáng dậy sớm ngắm bình minh và trò chuyện với nhau rồi. Cái thư của Vi viết cho ban tổ chức là Nhân chính là My Gu. Còn Nhân thì viết gu của Nhân là ai? Gu của em đúng là Vi ạ. À, một cô gái chất chơi như vậy. Vâng. Nhân cho anh hỏi, trải qua một đêm mà các em tìm hiểu nhau trong căn phòng tình yêu này thì giờ hội em phải đưa ra một quyết định. Quyết định này rất là quan trọng nha. Hội em muốn nắm tay nhau rời khỏi chương trình, coi như mình đã tìm được một nửa của mình tại chương trình rồi. Hay hội em muốn ở lại để tìm hiểu những đối phương khác và trải nghiệm những cảm xúc khác? Thực ra đối với em khi tham gia chương trình ấy, em vẫn muốn có một cái tinh thần trải nghiệm. Trải nghiệm. Vâng, trải nghiệm khám phá. Em nghĩ đây là một cơ hội tốt để mình tìm hiểu thêm các cái khía cạnh khác của bản thân. Bọn em cũng cần thêm thời gian để tìm hiểu thêm về đối phương. Cũng như là những Cần người thêm khác. thời gian bên cạnh nhau nữa. Để xem là đối phương có thực sự là người phù hợp với mình hay không. Chứ không phải là tiếng sét ái tình đêm qua. Trời ơi, đâu qua ông này ông ngủ say như sét cũng biết gì đâu hả anh? Quan tâm gì đến em đâu. Ôi, thì đúng là một cô gái cá tính. Đôi này là nghĩ gì nói nấy luôn. Đúng rồi, không cần đùn đẩy luôn. Em có thức nhau không quan Anh tâm nghĩ gì đâu. là gu của Vi thích những người đàn ông trải nghiệm. Mà em là bảo em thích gu của Vi thì em cần phải có nhiều trải nghiệm hơn nữa. Vâng. Vậy thì hội em đưa ra quyết định cuối cùng là hội em muốn ở lại, đúng không? Dạ. Ok, nếu hội em muốn ở lại thì hội em không còn cơ hội để vào phòng tình yêu này một lần nữa và nhường cơ hội khác cho các bạn khác. Nhưng hội em có rất nhiều những cơ hội để tìm hiểu những đối phương khác. Và biết đâu đêm qua Vi đẹp quá nhưng ngày hôm sau Đan Thi lại đẹp quá thì sao? Diệu Linh đẹp quá. Em phải có nhiều trải nghiệm thì em mới cảm nhận được con tim của mình đặt ở chỗ nào. Vâng. Ok, chúc mừng hai bạn ở lại chương trình. Bây giờ hai bạn trở về khu sinh hoạt chung và chúng ta tiếp tục cuộc hành trình với các thử thách của chương trình. Ok, em rất mong Chúc chờ. hai bạn thành công. Anh thấy hai đứa có tướng phu thê. Hy vọng đây là một cặp đôi đẹp của tương lai. Anh chờ nhá. Anh cảm ơn anh. Ok. Bye bye anh. Anh tìm gặp ai anh cũng bảo có tướng phu thê hay sao ấy. Thì có tướng hay không thì hồi sau sẽ rõ. Nhân là có để ý Thi, xong bây giờ lại nói Vi là gu của mình.
đúng không? Không, bạn Playboy này bạn tùy biến ấy. Đâu, nhân đâu có nói là nhân để ý Thi đâu. Không nói, nhưng mà mọi hành động từ đầu đến cuối là đều sát vào Thi, xong bây giờ nói là Vi là gu của mình. Đó, con gái là rất là dễ cả tin, như Vi là Vi sẽ tin đó. Bạn nhân này là gu đa dạng. Không, cứ đẹp là gu thôi. Đúng. Nhưng mà vấn đề là nhiều khi tìm Mà hai hiểu người đấy lại khác nhau. Hai người đấy kiểu tính cách cũng có điểm chung nhưng mà tương đối là khác nhau đó, thế nên không biết được đàn ông sẽ như thế nào đâu. Thì chỉ cần điểm chung là đẹp thôi. Đẹp thì có nhiều loại, có những cô hiền dịu dễ thương, có những cô nhìn cá tính. Mình mà đã thích rồi thôi mình đi về luôn đấy. Cũng hay, cũng là một màu khác anh. Có thể một khác đấy một cũng là một kiểu đấy. Yeah, anh mà đã thích rồi là chốt luôn thì đi về luôn. Thôi cũng may là mình không Thi đấy. Đôi này mà Thi là về ngay tập đầu. Không, tôi ở lại nhá, tôi ở lại. Không, Ngọc Anh ở lại. Thế Còn à? anh sẽ về luôn đấy. Dr. Cute biệt đẹp để yêu. Cũng một trải nghiệm mới đúng không? Vừa gặp một cô gái, sau đó hẹn hò ngay trong đêm. Hello, chào buổi sáng. Hello, sao rồi? Đêm qua ở trong lều như nào? Một túp lều tranh 2 trái tim vàng không? Một buổi tối quá buồn với sự lựa chọn của mình. Anh nghĩ là sẽ anh nghĩ là có nhiều cơ hội khác. thua kèo này ta bày kèo khác. Không sao. Tối qua là một tối độc thân, cô đơn kinh khủng trên cái hòn đảo hoang này. Thế sao không sang rủ hai bạn nữ lều bên cạnh chơi trò gì đó? Em sang nói chuyện một lúc thôi, xong rồi cả ngày chúng ta hoạt động mệt ấy. Thế là em cũng bảo các bạn ấy ngủ sớm đi, xong em về. Thế còn các anh, hôm qua căn phòng tình yêu như nào? Tuyệt vời. Như chuyện cổ tích. Thật á? Rất là đẹp. Nghe thích thế nhỉ? Nhưng mà buổi đêm của anh thì hơi đau lưng. Không biết là anh Công có đau lưng như em hay không? Chương trình cũng biết lựa chọn phòng phết chứ, 2 sofa cực kỳ bự luôn. Đọc bức thư mà em đọc lên thì anh có thể đoán được người đấy là ai. Thế à? Anh cũng thế. Sau khi mà anh thấy cái văn phong đó ấy, anh nghĩ là với cả cái Chắc chắn là cô đấy. Chắc chắn là cô đấy luôn rồi. Nhưng mà em không ngờ là em lại chọn cô khác. Anh cảm nhận là em đã biết rõ ràng là người ấy là ai. Không, em không nhận biết được khi mà đọc cái bức thư đấy. Việt lại bị gài. Việt mà kiểu đang tôi ước gì được đau lưng như hai ông. Trong chuyện tình cảm em hay dùng cảm xúc quyết định nhiều hơn ấy. Nhưng ông này với cả cái Thi lại phản đối, bảo là dùng lý trí. Thế em mới suy nghĩ logic là hay một lần mình thử nghe theo lý trí xem sao. Cuối cùng nghe theo lý trí trong chuyện tình cảm là sai. Cũng chưa chắc đã sai đâu. Chưa chắc đã sai đâu. Đúng, chưa chắc sai. Cuộc sống nó sẽ sắp xếp cho mình những cái gì đó nó khó khăn một chút để xem là khả năng của mình tới đâu. Đấy, mình có thật sự hợp với người đó hay không. Đấy, kể cả như anh chẳng hạn, như anh với bạn Vi chẳng hạn, có thể đêm qua matching và hẹn hò với nhau, nhưng nó quá nhanh. Nó quá nhanh để anh đưa ra một cái kết luận nào đó liên quan đến cái sự lâu dài. Đấy, cho nên là anh quyết định ở lại chương trình. Nếu như mà kiểu sau khi hai người trải qua một đêm ở trong phòng tình yêu mà thấy hợp nhau thì có thể ra về luôn đấy. Đúng rồi, nếu mà hợp nhau là bọn anh sẽ ra về luôn. Còn nếu mà cảm thấy muốn trải nghiệm thêm, muốn tìm hiểu thêm thì có thể gọi là tạm thời chia tay và ở lại chương trình. Bọn anh cũng rất là hợp. Thứ nhất là buổi tối rất tuyệt. Nhưng mà bọn anh có một cái điểm chung, đó là bọn anh muốn, và Thi cũng muốn, là bọn anh trải nghiệm cái cuộc vui này từ đầu đến cuối. Đồng thời là bọn anh có nhiều thời gian để tìm hiểu nhau thêm. Em cũng nghĩ đây là một lựa chọn chính xác. Hai người đàn ông mà được vào cái phòng tình yêu nói với cái người ở trên đảo là cái người trên đảo là sượng chân dữ lắm nhưng mà cố phải gồng đó. Em vẫn thấy là Việt vẫn có một chút gì đấy với Thi chứ không phải là hoàn toàn như Việt nói đâu. Việt không dám mạnh dạn gì, không manh động đâu. Việt là chắc phải yêu về 9 tháng 10 ngày mới dám nắm tay. Các bạn nam có vẻ như đang rất là giữ kẽ, chưa ai nói được về cái cảm xúc là Vi như thế nào hoặc là Thi như thế nào. Có vẻ như đang rất là còn giữ kẽ với lại các bạn nam khác, cho nên em thấy không thấy chia sẻ gì hết. Có thể là không muốn Việt buồn. Đúng, có thể là đâu cũng mà. ngại một chàng trai một mình ở trên đảo. Không nói kiểu cụ thể. Nhất là Công á, Công là cũng hơi ngại chia sẻ, tại vì dù gì cũng biết là Việt với cũng khá là để ý đến Thi. Đúng. Trong tình yêu mưu du thường tin vào lý trí hay là cảm xúc? Dạ em tin vào cảm xúc hơn. Nhưng mà cũng chưa chắc đâu. Có nhiều người ta nói là người ta
nghe theo lý trí đó, nhưng mà thật ra là như Việt á, Việt nói là Việt nghe theo lý trí. Chứ em nghĩ là chưa chắc đâu, người ta nói vậy cho đỡ quê luôn. Đúng rồi, em cũng cùng ý kiến với Mizu đó. Em cũng không nghĩ rằng là Việt lần lúc này là theo lý trí đâu, đây là Việt là theo con tim rồi, nhưng mà tại vì là người ta ngại á. Bình thường tôi là 50-50 đấy. Vợ cũng 50-50 đấy. Khi mình đến với nhau chắc là 50-50. Thật ra thì mình cũng nghe theo con tim, nhưng mà đến thời điểm mà như gặp chồng em là em 50-50 cả lý trí lẫn con tim đấy. Hay thế, cân đối, cân bằng quá cái gì nữa. Nhưng mà yếu tố lý trí là nó như thế nào, kiểu thấy người đàn ông này tuyệt vời, thấy tính cách gì ở ảnh mình tất nhiên là khi mình yêu phụ nữ mình hay kiểu như là bị cuốn theo đàn ông không? Đến lúc mà yêu anh Cường ấy thì kiểu như là mình cũng xem mình yêu đó, nhưng mình cũng phải xem là cái đối phương họ đáp lại cái tình yêu của mình như thế nào, rồi cái hai người có hòa hợp được với nhau hay không, có chịu cân đối với nhau hay không, thì đấy cũng là lý trí. Nhiều kinh nghiệm chuyện tình yêu quá. Nhiều kinh nghiệm quá nên không là... cũng bị vài cái búa vào đầu nên là cũng phải tỉnh. Như em thì cái lần cuối cùng mà em tuân theo lý trí của mình đó là em có yêu một bạn và bạn đấy muốn kết hôn sớm. Thành ra là em phải tuân theo lý trí của mình là mình chưa muốn kết hôn. Nhưng mà lúc đó là do Steve tuân theo lý trí của mình hay là do không đủ cảm xúc để đến với hôn nhân? Cảm xúc thì rất là nhiều nhưng mà mình chưa sẵn sàng cho hôn nhân. Ok, chào các chàng trai cô gái của tôi. Bây giờ tôi sẽ phổ biến một trò chơi mới. Thử thách này chỉ dành cho các bạn nam và các bạn nữ của tôi, hỗ trợ bạn nam để các bạn nam giành chiến thắng. Và thử thách của chúng tôi chính là trèo súp chụp hình. Tôi sẽ chia thành 3 nhóm. 2 bạn sẽ thành một nhóm, nhóm 2 và một nhóm là 3 người. Khi hiệu lệnh bắt đầu thì các bạn trèo ra khoảng 10 đến 15 mét. Mỗi một súp sẽ phải bâu cho tôi 5 dáng đẹp nhất. Trong 3 nhóm tham gia, tôi sẽ chọn ra một nhóm tốt nhất, đó là nhóm chiến thắng. Và cái nhóm tốt nhất đó tương đương với chàng trai của nhóm đó sẽ là người chiến thắng. Tôi sẽ chia đội. Cách chia này của tôi là để cho các bạn có nhiều cơ hội va chạm nhau, tìm hiểu nhau. Biết đâu các bạn sẽ nảy sinh những cảm xúc. Và đội đầu tiên tôi muốn nói đó là cô gái cực kỳ nóng bỏng Mai Diệu Linh và chàng trai Trọng Nhân. Xin mời hai bạn vào một đội. Linh sướng ra mặt luôn. Linh sướng ra mặt luôn. Chết rồi, chồng nhà mình về đây người khác rồi. Đẳng sơ cấp. Mọi người có ghép đôi em với bạn Nhân ấy, em cũng cảm thấy thú vị. Tại vì đây là một chương trình lớp Linh, cho nên là em muốn được hẹn hò luân phiên. Càng được ghép đôi với nhiều người thì em càng thích. Hẹn hò luân phiên. Rõ ràng quan điểm. Rất hạnh phúc. Ok, và đội thứ 2, chàng trai Thành Công và cô gái sexy Hà Vivi. Wow, chồng em giờ cũng theo người khác thôi em gái. Và số phận đã an bài 3 bạn còn lại sẽ là một đội. Bạn Đức Việt, Hoàng Trang và Đan Thi, các bạn sẽ là một đội. Tôi sẽ làm khó các chàng trai một lần nữa. Bây giờ tôi sẽ xả cái súp này ra và các bạn tự bơm vào, thể hiện sự bền bỉ và độ dẻo dai cũng như sức khỏe của các bạn. Đó là tiêu chí đầu tiên mà các bạn nữ cần ở một bạn trai. Ok. Chương trình cũng cho nhiều tình huống va ha. Chính ra sau những cái cuộc như thế này đôi khi lại nảy sinh ra nhiều cặp đôi khác. Những lúc mà bắt cặp chéo nhau như vậy á, ai mà bị ghen á, bị khó chịu với lại cái người kia sẽ lộ rất là rõ. Em cảm nhận nó vào không? Có đang lên. Chắc chắn. Chắc chắn. Nó chưa lên nha. Vẫn nghỉ ra này. Ủa cái này tí nữa. Thế là bạn ra nhỉ? ở đâu ta? Xuống rồi. Ê cái này mỏi nhá. Đây là thể hiện sức khỏe và dẻo dai của người của đàn ông đấy. Tương trợ lẫn nhau. Và teamwork. Đúng. Nói chung là hôm nay khi mà được chung team với anh Việt á thì thấy anh cũng rất là ok. Anh Việt nói với mình là phải thắng, nhất định phải thắng. Mình mới đang thắc mắc là ủa tại sao ông này hiếu thắng vậy ta? Nhưng mà rất là hiếu thắng mà nó trái ngược với cái suy nghĩ của mình á. Thôi nhưng không ai để con gái bơm như kia cả. Đưa mình đây. Lên chưa, lên chưa. Rồi, hai đi. Thôi được rồi đấy. Xì rồi. Thôi. Ê cẩn thận xì ấy. Không, no, cái đấy. Cố lên, mình sắp bơm nhanh nhất rồi. Xì thôi. No. No. Em thử đẩy xem nó có bị xì không? Có xì không? Không.
rồi lại ấn xuống là mới xì. Không bị xì. Bạn Công nhá, bạn Công ấy cũng là một chàng trai ga lăng nha, để ý đối phương, để ý xem là đối phương cần gì hay như thế nào. Cũng là một điểm cộng của bạn Công. Người lên cho Công mới có sách không ta? Vào chưa? Anh thấy vào chưa? Rồi vào rồi. Ê cái chèo, ê cái đó cầm làm gì vậy? Cái này là cái Cái này đeo mọi người. Không. Lắp cái chèo đã. Ôi lắp cái chèo hả? Đây, đâu này. Kìa, sao kỳ vậy? Không, em nghĩ là mình lấy ra lại đi anh. lấy ra làm gì? Để lấy cát hết lại đây. Không lấy được. Rồi vặn lại. Nó phải chắc á. Tôi phải quay ra đằng này trước. Phải như này chứ. Cái chiều này chiều này thì sẽ để lên đây. Em nghĩ là nó phải có Đúng cái thắt rồi. gì đấy cơ. Không, anh nghĩ là đúng rồi. Lắp Bỏ cái gì, bỏ sót cái gì không? Nhưng mà cái treo như vậy thì sẽ Ui. Một điểm trừ rất lớn dành cho Như. Đánh có ai không đánh đúng vào Vi luôn. Ghen rằng ra. Chắc ghen đấy. Điểm này thì gần nhau này. ly hôn đi. Không phải chấp nhận được một người chồng như vậy. Thấy trộm gì. Tôi thấy buồn cười quá. Quy định về trò chơi ấy, thì em đã nghĩ ngay trong đầu là em sẽ phải tạo những dáng như thế nào. Thực ra là em đã định tạo những cái dáng nó còn đẹp hơn thế nữa cơ. Nhưng mà tại vì do sóng đánh mạnh quá và em cứ chòng chành ở trên đó, cho nên là em chỉ tạo những cái dáng kiểu như vậy thôi. Đây chính ra cặp đôi này là chuẩn này. Em với cả bạn Nhân thì phối hợp với nhau rất là ăn ý. Tại vì hai người đều rất là hiểu ý nhau. Khi mà em nằm lên ý, thì em có nói với bạn Nhân là xích lại gần đây đi thì hai người sẽ thể hiện tình cảm. Và khi bạn Nhân ở cuối thuyền ấy, em ở đầu thuyền thì em đã đưa tay ra và em bảo bạn Nhân nắm tay lại đi. Thì nó có một cái câu chuyện mà hai cái người gắn kết với nhau rất là ăn ý. Trời mà Linh. Ba người này không ổn thế lắm. Linh là có rất nhiều kinh nghiệm tạo dáng luôn. Chưa thấy cặp đôi kia nhỉ? Công với Vi nhỉ? Vẫn đang mải đang bơm. mải bơm nào ấy. Thấy nỗ lực. Thấy nỗ lực hả? Nỗ lực, rất nỗ lực. Mà bà pâu dáng là bà kệ hai người kia, không biết hai người kia pâu nhau là cứ kiểu pâu trước. Từ con này có pâu. Ôi cười chết mất. Sóng biển thử thách lòng người quá. Tạo dáng kỳ quá ha. Ôi khổ ra. Chà. Em mà là Trang em đẩy thuyền luôn, cho nó lật ngửa luôn.
Tụi mình có vẻ là không giỏi về mặt kỹ thuật cho lắm. Nên là bơm cái súp nó bị non, nên là mỗi khi trèo lên là nó bị bẻ cong xuống nên rất là khó. Từ anh lên. Từ từ em ngồi ra chỗ như này để cho nó cân bằng. Ồ, thấy Công không? Những cái sự tỉ mỉ của Công sẽ làm con gái chết đứ đừ. Linh nãy giờ chưa thấy kiểu đứng nào ấy ạ. Linh chỉ có ngồi và nằm thôi. Hoặc là em ngồi thì chị em ngồi như thế. Không, bắt phải hai đứa mình ngồi, anh ấy lên mình mới tạo dáng được. Này, cái đôi này khô này ra xa xa tí nó bớt sóng này. Chứ gần bờ là nhiều sóng lắm. Một, hai, ba. Chính ra kiểu ba người khó phết nhỉ? Ba người khó. Không dáng để được cái ảnh mà cả ba người đều có khoảnh khắc đẹp và khó phết. Phải một người hy sinh ở dưới thôi. Không biết của ai luôn á. Thang đi. Thả cho người ta nào. Nhân tố hài ước. Khi mà bọn em chơi xong cái trò đấy mà vừa lên bờ ấy thì lúc đấy tóc với cả mặt của em ướt hết thì bạn Trang bạn ấy lấy khăn bạn ấy lau đầu với cả lau người cho em. Trong đầu em nảy lên suy nghĩ là hay có khi nào bạn ấy thích mình không? Kết hợp với nhau rất là ăn ý, đặc biệt là anh Việt cũng rất là quan tâm và chăm sóc em và chị Trang. Cái hôm đầu tiên á thì là Việt đã lựa chọn theo cái tình cảm của mình, đó là hướng về Thi. Đến hôm nay thì khi mà chung team với cả Việt thì thấy là Việt vẫn còn đang có cái gì đấy với cả bạn Thi nha. Nói sao ta? Bây giờ bí lắm rồi. Tại vì những cái đối tượng mà mình muốn tìm hiểu là đều đang có ý định là tìm hiểu những người khác. Bí lắm. Trang bí quá là Trang lấy đại cái khăn để lau lên đầu mình. Nhưng mà vô tư nhưng mà cũng có sự tấn công nhất định đấy nhá. So với các cô gái khác thì Trang cũng là người mà kiểu như chủ động quan tâm tới Công hay là đó lấy khăn lau với Việt. Cũng kiểu thích ai là thể hiện luôn. Trang đang được có nhiều Trang lựa là một chọn cô mà, gái đúng rất không? là nắm bắt được cơ hội, muốn cái gì của mình thì sẽ là của mình. Nhưng mà may mắn chưa mỉm cười với Trang. Nhưng mà cái trò chơi này nó có rất là nhiều những cái cú chạm giữa nam và nữ tiếp xúc Đúng cơ rồi. thể với nhau nha. Cho nên mình đang không biết là sau cái trò chơi này có cái gì đó thay đổi hay không. Thay đổi vào cú chạm á? Tại vì nãy giờ thấy Công rất là chạm rất là nhiều vào Vivi. Thì không biết là Thi có khó chịu hay không. Và không biết là Công trong những cái lúc đụng chạm như vậy thì có cảm xúc gì với Vivi hay không.
Rồi, chúc mừng tất cả các bạn đã trải qua một thử thách rất đáng yêu. Các bạn rất nhiều năng lượng. Tôi rất thích các bạn. Và tôi bắt buộc phải chọn ra đội chiến thắng. Đó là đội mà tôi cảm thấy những cái bông dáng và những tấm hình đẹp nhất và sự ăn ý kết hợp tốt nhất. Tôi đoán được không anh? Em đoán sao Vi? Em đoán đội nào chiến thắng? Người em vừa bỏ rơi. Người em bỏ rơi à? Ok. Và cuối cùng, xin chúc mừng đội Trọng Nhân Mai Linh. Chúc mừng Nhân, chúc mừng Nhân. Luôn là người chiến thắng, luôn là người chiến thắng. Và tụi em rất là loay hoay, tụi em không biết làm một cái gì cả. Nhưng rồi thì cũng team building, cũng người này giúp người kia. Thì em cũng có nghĩ là nó không quá tệ. Em có là bên team kia quá xuất sắc thôi, cho nên là tụi em không có giành chiến thắng được. Rất là cố gắng để đứng cả ba người cùng đứng ở trên thuyền và em đứng lên chụp để có một bức ảnh đẹp, nhưng mà hơi thất vọng bởi vì cuối cùng vẫn không đẹp bằng đội của anh Nhân. Và tương đương với đội chiến thắng có nghĩa là chàng trai Trọng Nhân của chúng ta là chiến thắng trong thử thách này. Xin chúc mừng Trọng Nhân. Anh mời Trọng Nhân lên đây. Em có trông chờ phần thưởng của ban tổ chức cho em trong phần chiến thắng này là gì không? Em rất là trông chờ anh. Trông chờ. Trông chờ chứ mình cố gắng chiến thắng rồi mà. Em nghĩ phần thưởng sẽ là gì? Đừng bảo em là một đêm ngoài đảo chứ. Một đêm ngoài đảo nếu với người mình thích thì cũng xứng đáng mà. Trong 4 cô gái xinh đẹp này, Trọng Nhân có quyền được chọn một cô gái bất kỳ để vào phòng tình yêu tối nay với em. Wow. Ây da, khó quá ta. Để anh xem sự trung thủy của em đến đâu. Em đang phân vân giữa cảm xúc và lý trí anh ạ. Lại là cảm xúc Lại là cảm lý xúc trí và à? lý trí hả? Nhân mà không chọn Linh là Linh sẽ rất là buồn, tại vì Linh đã bỏ rất là nhiều công sức ra để pô dáng. Không, chắc chắn là Nhân không chọn Linh đâu. Chắc chắn Linh không phải là gu của Nhân. Một là chọn Vi, hai là chọn Thi. Con trai thường sẽ có một cái danh sách thứ tự ưu tiên của mình. Nếu không phải người đầu tiên thì sẽ là tới cái người tiếp theo thôi. Hiểu. Ôi mà biết đâu hết, tụi mình đoán sai hết thì sao ta? Rồi, Nhân chọn nào để cho biết bạn nữ nào may mắn tối nay ở trong phòng tình yêu cùng với chàng trai chiến thắng. Anh thấy rất nhiều cô gái đang quay mặt đi, thể hiện sự bất cần. Nhưng mà trong tim cô nào cũng muốn tôi. Em đang rất là phân vân anh ạ. Phân vân chọn ai? Tại vì em thấy cô gái nào cũng rất là tuyệt vời. Thực ra thì em đến chương trình này cũng trải nghiệm, cho nên là em quyết định một cái tên. Khoan, nhưng mà anh nghĩ em có phải người trung thủy không? Trung thủy hay không thì anh không còn quan trọng là một cái tên bây giờ. Một cái tên bây giờ có màu trắng và đen. Trắng và đen. Thế là em rồi. Là em, trắng đen. Đan Thi đúng không? Vâng. Xin chúc mừng Đan Thi. Mời Đan Thi đây. Em chưa bao giờ nghĩ bạn Nhân sẽ chọn em, thật sự. Đến bản thân mình là con gái thì cũng thấy là bạn ấy rất là sáng. Và bạn cũng không phải cần phải làm gì nhiều mà tự cái năng lượng ở trong con người bạn ấy là nó đã sáng rồi, nên là nó sẽ thu hút được nhiều những cái đối tượng để mà thu hút sự tập trung vào bạn ấy. Thôi, Linh là một người em cảm giác rất là nhiệt tình và rất là cố gắng. Cuộc chơi mình còn dài, cuộc chơi mình còn những phần phía sau nữa, cho nên là em nghĩ là mình sẽ có thêm cơ hội để có thể có thêm thời gian tiếp xúc với cả Linh nữa. Em sẽ là cô gái có những cảm xúc, giây phút thú vị tối nay cùng với Trọng Nhân trong phòng tình yêu. Sao em lại chọn Đan Thi vào phòng tình yêu của em tối nay? Là em đang có ấn tượng với hai bạn, đó là Thi và Vi. Thì điều đó vẫn chưa thay đổi đối với em. Và em đã có cơ hội tìm hiểu Vi rồi. Thì đây là một cái cơ hội khác để em có thể tìm hiểu cái người con gái còn lại mà em có ấn tượng. Đây là một chương trình tình yêu thì mình sẽ nghe theo tiếng con tim mách bảo. Và nếu như mà cảm xúc của anh ý mách bảo là lên chọn Thi thì em nghĩ đấy là cảm xúc đúng. Mình cảm thấy Thi là một cô gái cũng vô cùng xinh đẹp và xuất sắc, thì có nhiều anh chàng theo đuổi và thích, nó là điều bình thường. Hồi nãy em có bảo với anh là chọn cảm xúc hay là lý trí. Phần này em đã quyết định chọn lý trí. Nghe anh Nhân nói thì em là lý trí của anh Nhân hả? Sao? Hãy biến nó thành cảm xúc nếu em có thể. Tại sao em phải biến hả? Bắt là ngày đầu tiên thì mọi người có thấy là Nhân và em đứng cùng với nhau. Trong lần đầu tiên gặp mặt thì hai người cũng có những cái tương tác, em thấy là nó cũng có gần gũi. Nhưng mà có thể rằng là
Trong cái câu chuyện tình cảm mình cũng khó nói lắm mọi người ơi. Ok, mọi người hãy chờ đợi tối nay. Đã tới đây thì Nhân có quyền và bất kỳ ai cũng có quyền được tìm hiểu một người khác nữa, thước đo trái tim để xem là ai mới là người thực sự phù hợp với cả mình. Vẫn là Chiến thôi, nhưng mà mình cũng sẽ vẫn thể hiện tình cảm. Không hề đơn giản đâu Nhân nha. Để có được một người trong mộng mình phải trải qua rất nhiều những thử thách. Được đưa Đan Thi vào căn phòng tình yêu tối nay thì Nhân phải vượt qua một chướng ngại vật của anh nữa. Và chướng ngại vật đó như thế nào thì cùng nhìn ra biển. Oh my god. Đây cho anh thấy được. Ok, đây là chướng ngại vật mà Nhân cần phải vượt qua. Núi cao thì sẽ còn có núi khác cao hơn. Nãy giờ là tất cả spotlight là đang tập trung cho chàng trai Nhân của chúng ta, đang thấy Nhân là người cao to nhất, mạnh khỏe nhất. Nhưng mà tự nhiên chương trình lại đưa vô một bạn mà nhìn thoáng qua thôi là đã thấy cao hơn cả Nhân. Và lái chiếc jockey nhìn rất là man, rất là mạnh mẽ. Và em đang không biết là rốt cuộc là cái thử thách mà chương trình muốn đặt ra cho vòng này sẽ là như thế nào. Em nghĩ đây sẽ là một cơn lốc. Là đúng rồi, cơn lốc này nó đánh dạp một phát vào đảo, làm cho các cô gái kiểu như là trao đảo, và các chàng trai đây sẽ phải lo lắng rất là nhiều. Bình thường mà. Nhưng mà so với giao diện của ba anh đang trên đảo, với cái sự quen thuộc với sự mới nó khác nhau. Mới đúng. Đó là phụ nữ cũng thích mới mẻ đúng không? Mới mẻ đúng không? Nhưng mà anh này xuất hiện là như vị cứu tinh của Trang vậy. Trang hồi nãy là nói tưởng là bí quá rồi, bây giờ tự nhiên có vị cứu tinh xuất hiện. Đúng. Mà lại là gu của Vi cho mà coi. Đây chắc chắn là gu của Vi. Đúng. Xem cảnh này thì em lại liên tưởng đến phim Aquaman này anh. Aquaman. Kiểu người đàn ông đến từ biển cả, cầm thanh đinh ba đến. Nhìn Thi kìa. Ôi nhìn biểu cảm của mấy bạn nữ kìa. Tất cả đều cười che miệng. Sao Vi cười sung sướng vậy? Cười sung sướng. Kết thúc tập 3 với một chàng trai to cao mạnh mẽ đến từ biển cả, gây rất nhiều những hứng thú, những điều mới mẻ cho chương trình. Chàng trai này xuất hiện như thế nào, có mang lại một cơn lốc hay không? Quý vị khán giả cùng đón xem tập 4 của Lớp Linh đường dẫn tình yêu. Còn bây giờ vẫn là câu nói quen thuộc. Xin chào và hẹn gặp lại. Dr. Cute biệt yêu để đẹp.